3 giờ sáng, ngày 16 tháng 7 năm 2001. Dư Hải Chiến đang ngủ thì bị hất khỏi giường. Ông ngã xuống sàn đất, trần nhà rung lên và không gian đầy bụi trắng. Tường nứt khắp nơi theo từng nhịp rung chấn. Bên ngoài, tiếng kêu la bắt đầu vang lên từ khắp phía. Ông đứng dậy, bước nhanh ra cửa. Phía cuối làng, nơi con đường chính đi qua khu dân cư dày đặc nhất của Mã Phường, không còn là một con đường nữa, không còn là những căn nhà quen thuộc. Trong bóng đêm còn sót lại trước bình minh, điều duy nhất nhìn thấy được là một hố đất rộng lớn, và xung quanh đó là những đống đổ nát chồng chất lên nhau theo mọi hướng. Tiếng khóc, tiếng la, tiếng gọi tên nhau vang lên khắp không gian, cùng với tiếng cào bới bằng tay trần trong đống gạch vữa. Dư Hải Chiến gọi tên anh cả, gọi tên 6 đứa cháu trai, không một âm thanh nào vọng lại. Mã Phường là một thôn nhỏ nằm trên cao nguyên Thiểm Bắc thuộc huyện Hoành Sơn, tỉnh Thiểm Tây. Đất đai khô cằn, hoa màu trồng được không nhiều, người ta sinh sống bằng những gì có thể khai thác được từ núi đá. Khoảng giữa thập niên 1990, ngôi làng bắt đầu thay đổi. Các mỏ đá nhỏ mọc lên ở các sườn đồi lân cận. Nhu cầu thuốc nổ cho việc phá đá tăng cao. Một vài người trong làng bắt đầu tự chế thuốc nổ amoni nitrat và bán cho các mỏ đá. Lợi nhuận lớn, quy trình không phức tạp, người này thấy người kia làm được thì làm theo. Đến đầu những năm 2000, một số hộ gia đình tại Mã Phường đã mở xưởng sản xuất và tàng trữ thuốc nổ với quy mô đáng kể. Chính quyền biết và đã nhiều lần ban lệnh kiểm tra, niêm phong, nhưng người dân trong làng có quan niệm ở Mã Phường sống như đang ngồi trên miệng núi lửa, và người ta đã quen với điều này. Đêm ngày 15 tháng 7 năm 2001, phần lớn người dân Mã Phường đã đi ngủ. Mã Đôn Đôn còn thức, một mình ngoài đồng tưới nước cho mảnh ruộng nhỏ của gia đình. Ở nhà, cha mẹ anh, vợ anh, 2 đứa con nhỏ, em trai, em dâu và đứa cháu trai đang ngủ. Dư Tự Sinh, 34 tuổi, ngủ cạnh vợ, và 4 đứa con của họ nằm trong phòng bên cạnh. Những ngôi nhà dọc đường chính của Mã Phường nằm gần khu vực thấp hơn ở trong thôn. Những người lớn tuổi sống ở trong các động nhỏ khoét sâu vào sườn đồi, cao hơn và xa hơn về phía sau. Đêm hôm đó, khoảng cách giữa điểm này và điểm kia là một yếu tố rất quan trọng liên quan đến mạng sống của từng người. Rạng sáng ngày 16 tháng 7, lực lượng công an huyện Hoành Sơn và cứu nạn địa phương đã có mặt tại thôn Mã Phường. Đội điều tra bước từ đầu làng đi về phía trung tâm vụ nổ. Tâm điểm vụ nổ là vị trí ngôi nhà của Mã Thế Quý trước đây. Không còn căn nhà nào tại tọa độ này. Thay vào đó là một hố đất dài 36 m, rộng 27 m, sâu 7 m. Nước ngầm đang chảy lên đầy hố. Mép hố không đều, đất bị cuộn lên theo nhiều hướng. Điều tra viên đứng nhìn từ khoảng cách an toàn, ghi chép lại kích thước. Trong phạm vi vài trăm mét xung quanh, hàng chục dãy nhà đổ sập hoàn toàn. Những bức tường còn sót lại không còn bức nào nguyên vẹn. Trong bán kính 5 km, toàn bộ kính cửa sổ bị vỡ sạch. Trong bán kính 1 km, cây cối và hoa màu bị sóng xung kích san bằng. Gia súc, gia cầm chết rải rác dọc các con đường trong và quanh làng. Công tác tìm kiếm tiến hành suốt ngày hôm đó. Phần lớn nạn nhân được tìm thấy trong những căn nhà đổ sập dọc theo đường chính. Những ngôi nhà trên sườn đồi cao hơn, bị hư hại nhẹ hơn, người sống trong đó phần lớn vẫn an toàn. Tổng số người thiệt mạng được ghi nhận 83 người thuộc 71 hộ gia đình, 98 người bị thương, 311 căn nhà bị hư hại. Thiệt hại kinh tế trực tiếp ước tính hơn 5,6 triệu nhân dân tệ. Ít nhất 5 gia đình không còn một thành viên nào sống sót. Mã Đôn Đôn về đến làng khi trời vừa sáng. 8 người thân của anh, cha mẹ, vợ, 2 con, em trai, em dâu và cháu trai nằm trong số những người đã mất. Dư Tự Sinh và vợ được đưa ra khỏi đống đổ nát, vẫn còn thở, nhưng 4 đứa con của họ thì không. Tại hiện trường, điều tra viên ghi nhận để tạo ra một hố sâu 7 m với diện tích như vậy, lượng chất nổ phải rất lớn, lớn hơn bất kỳ tai nạn sản xuất thuốc nổ thông thường nào từng được ghi nhận lại trong khu vực này. Bộ Công an Trung Quốc điều động hơn 20 chuyên gia điều tra và kỹ thuật đến Mã Phường, phối hợp với công an địa phương. 2 hướng điều tra được mở đồng thời với nhau, xác định nguồn gốc chất nổ và xác nhận nguyên nhân kích nổ. Hướng thứ nhất, chất nổ từ đâu ra? Điều tra viên làm việc với người dân còn sống trong làng, lần theo những mối quan hệ của gia đình Mã Thế Quý. Quý không còn sống để khai báo, nhưng anh trai của Quý thì còn.
Ngày 18 tháng 7, 2 ngày sau vụ nổ, Mã Thế Bình, 39 tuổi, đến công an đầu thú. Bình thừa nhận đã tự sản xuất thuốc nổ ammoni nitrat trái phép và khai rằng chính ông đã cất giữ số thuốc nổ đó tại nhà em trai. Nguyên nhân là vì vào tháng 4 năm 2001, trong một đợt kiểm tra an toàn sản xuất, xưởng của Bình trên núi bị cơ quan chức năng niêm phong. Việc niêm phong không kỹ, Bình đã bí mật chuyển toàn bộ số thuốc nổ chưa bán hết xuống nhà em trai để cất giấu. Tổng lượng ammoni nitrat tự chế tại nhà Mã Thế Quý được xác định hơn 30 tấn. Hướng điều tra thứ nhất đã có câu trả lời, nhưng câu hỏi quan trọng hơn vẫn còn bỏ ngỏ. Hướng thứ hai, thuốc nổ có tự phát nổ không? Đây là câu hỏi kỹ thuật cần chuyên gia phân tích trực tiếp. Trong nhiều ngày sau vụ nổ, đoàn chuyên gia nghiên cứu thành phần hóa học của thuốc nổ ammoni nitrat tự chế mà Bình đã sản xuất, mô phỏng lại điều kiện tàng trữ tại nhà Quý trong đêm 15 tháng 7. Nhiệt độ, độ ẩm, điều kiện cất giữ, từng yếu tố được kiểm tra. Kết luận, không có cơ sở kỹ thuật nào để kết luận lô thuốc nổ này có thể tự phát nổ trong điều kiện đêm hôm đó. Vụ nổ có nguyên nhân từ tác động bên ngoài. Đây là vụ nổ do con người gây ra. Hướng thứ ba, ai đã kích nổ? Điều tra viên mở rộng phạm vi tiếp xúc với người dân trong làng. Trong các buổi gặp gỡ, nhiều người nhắc đến tên một người đàn ông, đó là Mã Hoành Thanh. Họ kể, tâm trạng Thanh không ổn định trong thời gian gần đây. Thanh hay nói những câu khó hiểu. Thanh đe dọa những người xung quanh theo cách mà người ta không biết nên tin hay là không. Điều tra viên ghi chép và tìm hiểu thêm thông tin về Thanh. Mã Hoành Thanh, 51 tuổi, bị mù chữ, sinh sống tại Mã Phường và có một mỏ đá tại thành phố Diên An. Ông ta đã từng tự chế thuốc nổ, tức là ông ta biết cách sử dụng kíp nổ và dây cháy chậm. Trong vài năm qua, Thanh liên tục làm ăn thua lỗ ở nhiều lĩnh vực: mỏ đá, trại gà, xưởng thuốc nổ hợp tác, không cái nào còn tồn tại được lâu. Phần lớn người dân trong làng không muốn qua lại hay làm ăn cùng ông ta. Trước khi vụ án xảy ra, nhiều chủ nợ đã đến nhà Thanh đòi tiền. Hồ sơ tài chính của ông ta cho thấy khoản nợ tích lũy lên đến hàng chục nghìn nhân dân tệ. Nhiều nhân chứng xác nhận Thanh có mâu thuẫn rõ ràng với một số người làm thuốc nổ trong làng, trong đó có Lưu Thế Vĩ và Mã Thế Bình. Trong thời gian gần đây, Thanh có biểu hiện cảm xúc bất thường và đã nói những lời đe dọa với một số người. Ngày 2 tháng 8, 17 ngày sau vụ nổ, Mã Hoành Thanh được triệu tập để thẩm vấn. Ông ta đến, ngồi xuống, thừa nhận có tự sản xuất thuốc nổ trái phép, nhưng phủ nhận mọi liên quan đến vụ nổ tại nhà của Quý. Điều tra viên tiếp tục làm việc với gia đình của Thanh. Trong quá trình đó, một cuốn nhật ký của con gái ông ta được chuyển đến tay cơ quan điều tra. Cô gái đã ghi lại hành vi của cha những tuần trước ngày 16 tháng 7. Những lần ông về muộn, những đêm ông uống rượu một mình, những câu nói mà cô chép lại vì không hiểu hết. Một đoạn ghi, bố nói, tao sẽ cho nổ tung. Một đoạn khác, nếu không hạ được hắn thì cho hắn nổ luôn. Điều tra viên đưa những trang nhật ký đó vào cuộc thẩm vấn tiếp theo. Trước những gì được đặt lên bàn thẩm vấn, Mã Hoành Thanh giữ im lặng trong nhiều giờ. Ông ta không phủ nhận chữ viết của con gái, ông ta chỉ ngồi một cách yên lặng. Qua nhiều lần thẩm vấn tiếp theo, Thanh bắt đầu khai báo từng phần. Ông ta thừa nhận đã có mặt tại khu vực nhà Mã Thế Quý vào rạng sáng ngày 16 tháng 7, thừa nhận mang kíp nổ và dây cháy chậm từ mỏ đá tại Diên An về Mã Phường trước đó, và thừa nhận đã châm lửa. Ngày 16 tháng 8 năm 2001, một tháng sau vụ nổ, Viện Kiểm sát thành phố Du Lâm, tỉnh Thiểm Tây chính thức ra quyết định khởi tố Mã Hoành Thanh. Để dựng lại điều gì đã xảy ra trong đêm 15 rạng sáng ngày 16 tháng 7 năm 2001, cần bắt đầu từ vài năm trước. Năm 1995, Mã Hoành Thanh mở một mỏ đá. Ông ta không biết chữ, nhưng ông ta tin rằng mình có thể làm giàu từ núi đá, như nhiều người trong vùng đang làm được. Ông ta tự chế thuốc nổ cho mỏ của mình, thử hợp tác kinh doanh với người khác, không cái nào đi đến đâu. Mỏ đá lỗ, trại gà giải thể, xưởng thuốc nổ hợp tác cũng đóng cửa, nợ chồng lên nợ theo nhiều năm. Dần dần, người trong làng lảng tránh Thanh, không muốn làm ăn chung, không muốn qua lại. Ông ta ngồi trong ngôi nhà của mình với khoản nợ ngày càng lớn và danh sách chủ nợ thì ngày càng dài. Trong lòng Mã Hoành Thanh, những thất bại đó có một nguyên nhân rõ ràng, và nguyên nhân đó mang tên một người. Ông ta tin rằng Lưu Thế Vĩ đứng đằng sau, gây ra những rắc rối khiến ông không thể ngóc đầu dậy được. Không có bằng chứng nào cho điều đó, nhưng niềm tin đó đủ để lớn theo từng năm. Đến tháng 7 năm 2001, Thanh nợ hơn 100.000 nhân dân tệ. Chủ nợ đến nhà, không còn gì để bán
và không còn ai để cầu cứu. Ngày 15 tháng 7, Thanh đến mỏ đá của mình tại Diên An. Ông ta lấy 2 kíp nổ và cắt khoảng 14 mét dây cháy chậm, đặt vào túi rồi đi về Mã Phường. Khoảng 3 giờ sáng ngày 16 tháng 7, Thanh tiến đến phía nhà của Mã Thế Quý. Theo lời khai của ông ta, mục đích ban đầu là để lấy trộm một phần thuốc nổ của Bình đang cất giữ trong đó và dùng vào việc của mình nhắm vào Lưu Thế Vĩ. Ông ta tiếp cận cửa sổ bị buộc chặt bằng dây thép, chỉ có thể thò tay qua khe hở mà không lấy gì ra được. Thanh đứng yên trước cửa sổ đó, một bàn tay chạm vào những bao thuốc nổ bên trong. Rồi ông ta nghĩ đến khoản nợ hơn 100.000 nhân dân tệ, nghĩ đến những năm tháng không còn gì có thể thay đổi được. Trong đầu ông ta, theo lời khai, xuất hiện ý nghĩ, sống còn có ý nghĩa gì, chẳng thà chết đi cho xong. Ông ta nhặt một cành cây dưới chân, chọc một lỗ nhỏ trên bao thuốc nổ mà ông ta có thể chạm tới qua khe cửa sổ, gắn kíp nổ vào đầu đoạn dây cháy chậm dài 14 mét, châm lửa vào đầu dây còn lại, rồi nhét đầu dây đang cháy qua lỗ vừa chọc. Xong rồi ông bước đi. Ông trở về nhà của mình, cách đó không xa, ngồi xuống chờ đợi. Lúc 3 giờ 25 phút sáng, hơn 30 tấn amoni nitrat trong nhà của Mã Thế Quý bùng lên cùng một lúc. Nhưng cuối cùng, vụ nổ đã bỏ qua ông ta. Phiên tòa được mở vào tháng 9 năm 2001 tại thành phố Du Lâm, tỉnh Thiểm Tây. Cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định Mã Hoàn Thanh đã coi thường pháp luật, hành động liều lĩnh bất chấp tính mạng và tài sản của người dân xung quanh, gây nguy hiểm nghiêm trọng đến an toàn công cộng. Hành vi cấu thành tội gây nổ dẫn đến chết nhiều người và gây thiệt hại lớn. Mã Hoàn Thanh bị tuyên án tử hình. Mã Thế Bình, người đã tàng trữ hơn 30 tấn thuốc nổ tự chế trái phép tại nhà em trai, tạo ra điều kiện cho vụ thảm họa xảy ra, cũng bị tuyên án tử hình vì tội chế tạo và mua bán trái phép chất nổ. Một đồng phạm của Bình chịu cùng mức án. Sáng ngày 23 tháng 9 năm 2001, Mã Hoàn Thanh bị xử bắn. Mã Thế Bình và đồng phạm cũng bị thi hành án trong cùng thời kỳ. Sau phán quyết, những hệ quả khác lần lượt được công bố. Giám đốc Công an huyện Hoành Sơn bị miễn nhiệm và đưa vào diện điều tra. Trưởng đồn và phó trưởng đồn công an thị trấn bị tạm giữ hình sự. Ngày 30 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thiểm Tây ra thông báo chính thức. Vụ nổ phơi bày những yếu kém nghiêm trọng trong quản lý nhà nước. Nhiều chỉ thị về kiểm soát chất nổ nguy hiểm đã không được thực thi triệt để. Một số đơn vị thờ ơ với trách nhiệm kiểm tra an toàn. Xưởng của Bình đã bị niêm phong từ tháng 4 năm đó, nhưng niêm phong không kỹ và không một ai tiếp tục kiểm tra. 3 tháng sau đó, hơn 30 tấn thuốc nổ nằm trong một ngôi nhà dân ở giữa làng và không có quy trình giám sát nào phát hiện ra điều đó. Mã Đôn Đôn trở về thôn Mã Phường sau đêm tưới ruộng với 8 người thân không còn nữa. Dư Tự Sinh và vợ mang theo những vết thương từ đống đổ nát và khoảng trống mà 4 đứa con để lại. Mã Hoàn Thanh khi nhét đầu dây cháy vào bao thuốc nổ trong bóng đêm không tìm cái chết cho người mà ông hận thù, ông ta tìm cái chết cho chính mình. Nhưng rồi 83 mạng người và hàng trăm gia đình đã gánh lấy hậu quả do hắn ta để lại. Một kết cục mà chẳng ai có thể hiểu được tại sao nó lại có thể xảy ra. Cảm ơn các bạn đã theo dõi tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế Giới Ngàn Lớp.